hẹn hò. Chương trình được dựa theo format của đài truyền hình Kansai TV Nhật Bản dưới sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc ngăn ngừa rụng tóc. Rất vui được gặp lại quý vị. Và ngày hôm nay hy vọng rằng với sự ủng hộ của quý vị, chúng tôi sẽ làm chiếc cầu nối thiệt là tuyệt vời để đến với những cặp đôi đang tìm một nửa yêu thương của mình. Chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Em mê trai đẹp. Anh mém chút nữa đẹp trai được không em? Em sợ bạn trai bên kia xung quanh là bao nhiêu gái đẹp rồi. Giờ còn ế sợ gì nữa. Hiền xíu, đừng nóng tính quá. Đừng nóng tính, bên đây hơi nóng tính. Mời bạn nam. Mời với bạn. Mời bạn nữ. Rồi mời em ngồi. Dễ thương quá. Rồi mình giới thiệu về bản thân đi em. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Đặng Vũ Lan Thanh. Em 25 tuổi và em đến từ Tiền Giang. Hiện nay Thanh đang làm công việc gì? Dạ em đang làm nhân viên văn phòng của B Heineken ở Tiền Giang luôn chị. Ở Tiền Giang luôn. Rồi mời bạn trai giới thiệu. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào các khán giả trong trường quay và toàn thể quý khán giả đang xem đài ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Đặng Vĩnh Quyền. Hiện tại em đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Quê em ở Trà Vinh. Công việc hiện tại của em là tối thì em làm quản lý ở quán bar tên là 1960 của anh Đừng Đại Vệ. Ban ngày em làm bên tổ chức sự kiện event freelancer. Trời, quảng cáo luôn ha. Quy nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 24 tuổi. 24 hả? Dạ. Bên kia bao nhiêu nhỉ? Dạ em 25. 25. Hơi lớn hơn 1 đúng không? Dạ không sao anh. Đâu có sao. Nhưng mà bây giờ người ở Tiền Giang, người thành phố nè, làm nhiều show quá, tối thì làm quán bar hả? Ngày thì làm event, rồi bao lâu mới đi thăm bạn gái được một lần nè? Thì khi nào em có bạn gái thì em sắp xếp thời gian dành cho bạn gái. Mình giới thiệu chút xíu về những cái khuyết điểm ưu điểm của mình đi các bạn. Em không có nhiều ưu điểm. Ưu điểm của em là thẳng tính. Mà em nghĩ đó cũng là khuyết điểm của em luôn. Em biết nấu ăn. Em có tình cảm, dành trọn tình cảm cho gia đình của mình và những người thân thương của mình. Khuyết điểm của em là hơi nóng tính. Với em đam mê công việc quá. Đó cũng là ưu điểm nữa. Ai mà thuê được em làm là người đó là hên đúng không? Ưu điểm đúng không? Dạ, có nhiều khi em làm từ 8 giờ sáng cho tới 8 giờ tối luôn. Và đó cũng là lý do em bị ế. Không với có một cái khuyết điểm của em nữa là em mê trai đẹp. Mê trai đẹp. Trai đẹp ha. Anh mém chút nữa đẹp trai được không em? Trời, mém đẹp hả anh? Mém đẹp là chưa đẹp lắm đâu. Còn đam mê gì nữa không em? Dạ em mê shopping lắm. Cái đó cũng là khuyết điểm của em đó chị. Nhưng mà lúc này em điều tiết nó lại được rồi. Điều tiến được rồi. Dạ rồi. Mê shopping cứ đi mình coi thôi. Đừng bỏ tiền theo, không mua được gì đâu. Bạn trai, ưu điểm là gì? Ưu điểm của em là nhiệt tình, năng động. Thì như nãy em nói là mém chút xíu nữa em mới đẹp trai. Còn sở trường của em á là em làm dancer, em có biết chụp ảnh và em đang học thêm DJ. Khuyết điểm của em là hay quên. Làm quản lý mà hay quên sao được em? Nhiều lúc hay quên. Nói chung hai bạn rất là năng động trong cái công việc. Tình trường, em gái, mình trải qua mấy mối tình rồi em? Dạ em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là cái thời học sinh của em. Và mối tình gần đây nhất là cách đây 1 năm. Quen bao lâu? Dạ em quen cũng từ lúc mà tìm hiểu tới lúc quen luôn là 5 năm. 5 năm? Dạ tìm hiểu luôn chị. Rồi lý do sao chia tay? Dạ tại vì bạn trai đó không có chín chắn lắm, chưa có trưởng thành lắm nên, Lớn hay nhỏ? Dạ lớn hơn em 5 tuổi. Lớn hơn 5 tuổi mà Dạ. còn chưa chín chắn, chưa trưởng thành nữa. Dạ. Bên kia nhỏ hơn tuổi kìa, rồi hỏi coi sao đó. Em trai, em có trưởng thành chưa? Theo từ bạn bè và tất cả đồng nghiệp của em nhận xét thì em nghĩ là em đã thành công nhưng mà chưa thành đạt. Nhưng bên đó có mấy mối tình rồi? Dạ em có hai mối tình chị. Mối tình đầu tiên là 3 năm cấp 3. Còn mối tình thứ hai là khi em lên Sài Gòn em được quen được 1 năm. Quen có 1 năm hả? Dạ. Lý do sao chia tay? Thì cũng đó lý do cũng là do em ế. Thật sự thì em cũng muốn tìm người tử tế để mà yêu thôi. Tại vì mối tình thứ hai là em bị cắm sừng. Em làm trong quán bar, rồi em làm event sự kiện gì đó là toàn phụ nữ gái đẹp xung quanh không, mà lý do là sao em Dạ, ế? đúng rồi, đúng chị. Tất cả mọi người xung quanh em đều hỏi tại sao xung quanh là toàn gái đẹp không mà tại sao mày ế? Đúng. Thì lý do nãy mối tình thứ hai của em á là tại vì em bị cắm sừng 1 lần rồi cho nên em rất là sợ yêu. Cho nên em mong là thông qua chương trình em sẽ tìm được một người chung thủy. Người chung thủy. Bây giờ cái mẫu hình lý tưởng của em là người như thế nào? Mẫu hình của em thì cũng không khó. Mẫu hình dễ nhìn, cao trên 1m6. Biết nấu ăn thì càng tốt, mà đặc biệt là phải chung thủy. Bên kia biết nấu ăn rồi. Còn Dạ. chung thủy thì mình có chung thủy với người ta sẽ chung thủy với mình thôi. Cái thiên chức phụ nữ là chung thủy.
Chỉ có đàn ông là hơi gọi là Lăng nhăng. nhúc nhích chút xíu thôi. Đúng rồi. Vài một số người thôi, không có nhiều. Bây giờ nó càng ngày càng ít rồi. Bạn gái, mình muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Em quan trọng về tính cách của bạn trai hơn. Bạn nam thì chín chắn và có sự nghiệp ổn định. Bên khả- kia là công việc là người ta thành công rồi đó. Dạ, em hướng tới một mẫu người, một người đàn ông, một người chồng là biết làm cho vợ mình, cho bạn gái mình càng ngày càng đẹp. Wow, càng ngày càng đẹp. Tại vì em không có được đẹp lắm. Đẹp rồi, vậy là đủ chuẩn bên kia rồi. Em có muốn người yêu mình đẹp không em? Đẹp á thì anh có thể làm cho em được, tại vì anh là một thợ chụp ảnh mà. Vậy em hình dung bạn nữ bên này như thế nào nè? Tóc tai, quần áo, tóc dáng như thế nào? Em thì chắc em đoán chắc cũng bạn cũng tóc dài, cũng Rồi. dễ thương, nói Rồi. chuyện giọng nói cũng ấm áp. Cô nào cũng dễ thương hết trơn á. Đoán thì chung chung rồi. Em không thích điều gì ở người phụ nữ? Như nãy em nói là không chung thủy thôi. Chung thủy là cái ai Ngoài chung ra- thủy chân á. Còn cái tật sao nào hay là cái gì đó mà em không thích? Hiền xíu, đừng nóng tính quá. Đừng nóng tính, bên đây hơi nóng tính. Vậy thôi đúng không? Dạ. Để coi cái sự nóng tính. Em chào chào anh. em gái, trời dễ thương gì mà nóng tính gì? Tiền Giang hả? Dạ. Ồ, gái Tiền Giang, đặc biệt là Mỹ Tho nữa. Ai bảo Mỹ Tho là cô gái đẹp, ai bảo Mỹ Tho đó lại là nàng tiên. Cô gái Mỹ Tho nào cũng dễ thương, xinh xắn như nàng tiên vậy đó. Em có thích đàn ông làm ở quán bar không? Dạ, cũng thích. Tại vì đôi khi công việc stress quá thì em cũng phải Đi bar đúng không? Quan trọng là tâm hồn người ta, tính chất nội Dạ, dung người đúng ta rồi. không có bậy bạ là được rồi. Đừng nói người ta làm quán bar là người ta cứ thấy cô nào cũng liếc mắt đưa tình, nên không phải đâu nha. Nhưng mà em sợ bạn trai bên kia xung quanh là bao nhiêu gái đẹp rồi. Giờ còn ế sợ gì nữa. Em làm quán bar bao nhiêu năm rồi? Dạ hơn 2 năm rồi. 2 năm chưa có gì vẫn ế là em hiểu rồi đó. Ta chung thủy cỡ nào mà coi lại tính cách của ảnh có gì lạ không? Chứ 2 năm rồi không có gì cũng lạ lắm à. Tóc tai rồi cũng màu mè lắm á. Lãng tử đẹp trai, Vậy được. mém đẹp thôi. Mém Nhưng mà nếu nhìn càng sâu sắc càng đẹp. có vẻ đẹp tiềm ẩn đúng không anh? Tiềm ẩn. Cô gái bên đây xinh xắn, rất là dễ thương. Về cơ bản là đàn trai thấy đàn gái. Được phải không? Rồi Số để tôi một coi rồi đấy. lại. Điểm gì em không thích ở người bạn trai? Dạ là bạn trai ghen thái quá. Hả? Ghen thái quá chị, là Ghen thái dạ, quá. ghen Không, có bên này kiểm chấp soát. nhận làm đẹp cho phụ nữ là không đến nỗi đâu. Làm đẹp cho bạn gái. Với em không thích bạn trai kiểm soát. Ủa em có kiểm soát bạn nữ, bạn gái của mình gắt gao không? Kiểu như kiểm điện thoại rồi giờ giấc đi mấy giờ về mấy giờ rồi vậy đó. Không đâu chị, tại vì nếu mà yêu nhau là phải quan trọng là nằm ở tin tưởng với nhau. Vẻ đẹp tìm cũng ha. Phải tìm mới thấy vẻ đẹp ha. Đẹp lắm á, tướng tá ngon lành á. Men phải không? Mấy anh chị Bây giờ chừng nào đám cưới? không có gì thay đổi thì năm sau. Còn nhưng mà vẫn tôn trọng quyết định của bạn nữ. Em là quê Trà Vinh đúng không? Dạ, đúng rồi Giờ chị. mình định là lập nghiệp trong này luôn hay là mình định sau này về quê? Em sẽ định lập nghiệp ở trong này luôn. Hiện tại em đang ở đâu? Ở với ai? Hiện tại em đang ở quận 8 mà một mình. Lập nghiệp xong phải lập kế hoạch mấy năm mà mua nhà mua đồ an cư mới lạc nghiệp được, mà ở thành phố được. Có dự kiến gì trong đầu chưa? Dự kiến thì nếu không có gì thay đổi thì khoảng 3 đến 5 năm nữa thì em sẽ mua nhà ở Sài Gòn. Rồi vậy tốt, có kế hoạch ha. Mới có 24 tuổi còn trẻ mà. Trước 30 ổn định nhà cửa mới gọi là thành đạt. Bây giờ mới thành công thôi đúng không? Dạ đúng rồi chị. Rồi cặp này cũng được. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi rồi mình cho hai bạn gặp mặt nha. Bạn trai đi với ai? Dạ em đi với em trai của em với hai người bạn thân của em. Em trai hay em ruột á hả? Dạ đúng rồi. Rồi cho gặp em trai của bạn Minh nhà trai đi. Đẹp trai không? Em ruột Dạ, đó. đẹp trai. Rồi, Em chào chú Quyền Linh và cô Cát Tường. rồi chào. Em thấy thì chị khá là dễ thương, xinh xắn, cũng có thể rất là hợp với anh hai của em. Dạ em xin hết. Rồi, mời bạn thân đi. Bạn thân có ý kiến Dạ gì chào không? anh. Dạ em thì về cái thấy trước mắt thì cái khó khăn thì hai người thấy là khá là thẳng tính, hai người này rất là nóng luôn á, nên là nếu mà về với nhau thì phải có sự nhường nhịn lẫn nhau nhiều hơn. Nhưng mà thấy có một điểm chung rất là hay là hai người rất là yêu công việc, cho nên là cái phần đó có thể là giao thoa được. Mình rất là muốn hai bạn cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhiều hơn. Rồi, cảm ơn bạn. Rồi hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với ngoại em và bạn thân với em trai. Có ngoại Có nữa gì hả? em nữa? Rồi cho chị gặp ngoại của em. Chào ngoại. Dạ chào ngoại. Xin chào chú Quyền Linh, Dạ. chào cô Cát Tường, Dạ. chào quý vị khán giả, chào bà bạn trai. Dạ con chào Phát. Tôi là bà ngoại của Lăng Thanh. Nhận xét về bạn trai thì tôi thấy bạn cũng chững chạc, nhưng mà hơi nhỏ tuổi hơn cháu ngoại tôi thì thấy cũng hơi khó. Tại vì cháu ngoại tôi từ nào giờ thường nói với bà ngoại là
phải lớn hơn con ít nhất 4 tuổi. Nhưng mà cái duyên nợ thì cũng không biết làm sao. Thành ra giờ tùy cháu ngoại tôi. Ngoại bây giờ tuổi trẻ giờ á, năng động lắm. Những thanh niên bây giờ trẻ tuổi nhưng mà tài cao đó ngoại ha. Gia nhập quốc tế rồi, tất cả mọi thứ rất là nhanh, thậm chí là già trước tuổi luôn đó ngoại. Cậu đây nhỏ tuổi nhưng mà làm quản lý biết bao nhiêu con người luôn đó. Ngoại ơi, nhưng mà con nhỏ tuổi nhưng mà con chắc chắn một điều là nếu mà hai chúng con đến được với nhau á, thì chúng con sẽ rất là hạnh phúc. Tôi thấy nhiều người bạn trai bạn gái bằng tuổi nhau thì khoảng 30 mấy 40 đó, bạn gái có thể cứng hơn. Ngoại ơi ngoại, bây giờ hả là ta yêu nhau thì nhiều khi là con gái lớn hơn con trai cả chục tuổi luôn, nhiều lắm đó ngoại. Dạ, thường thường con cũng vậy đó ngoại. Cũng nói là tùy cháu thôi. Giờ á, là con gái làm đẹp á, là 40 tuổi nhìn giống như hai mấy vậy đó ngoại. Giờ công nghệ làm đẹp nó tốt lắm rồi ngoại. Không bao giờ già đâu, phụ Có nữ gì giờ cứ không có liên hệ tuổi. chị Cát Tường làm đẹp cho trên mọi hình thức, nhớ không? Không có sao, đừng lo, ngoại yên tâm đi ngoại. Để hồi có hai bạn nói chuyện nhau rồi ngoại coi tính sao ha. Dạ, cảm ơn Dạ. ngoại. Rồi bây giờ mở rào cho hai bạn gặp gỡ nhau nào. Rồi, kéo rào. Cảm ơn quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Cao ráo ghê, hai bên xứng đôi, tướng cao dễ sợ. Tự nhiên em gặp Dạ. anh này đẹp trai quá cái em hết muốn nói gì rồi. Hai đứa trẻ con chắc cao 1m9, 2m không á. Đẹp tiềm ẩn, em phải nhìn lâu lâu mới đẹp dữ nữa. Em làm ở công ty bia luôn hả? Dạ đúng rồi. Anh có biết nhậu không anh? Nhậu hả? Nhậu thì anh có thể biết nhậu đó. Anh uống được bao nhiêu chai? Em uống bao nhiêu chai, anh uống bao nhiêu chai? Nếu mà em còn tỉnh để đếm được là chắc cỡ hơn 12 chai. Úi Trời trời ơi, ơi. sao em uống ít vậy? Thì là hai vợ chồng mình ấy. Trời ơi, hai vợ chồng mình luôn. Quá dữ, quá dữ. Anh và em có thể nhậu cùng nhau được. Cái gì vậy, gặp nhau ta nói chuyện tình cảm vô cái rồi hỏi chuyện Bia nhậu bọt rồi. liền, thiệt tình quá. Cảm nhận về người đối diện thế nào ha? Em ngoại hình dễ thương, xinh xắn. Anh cũng có thể là thấy hợp với anh á. Anh nhỏ tuổi hơn em nhưng mà nhìn anh chắc được. Tại vì em chỉ còn là mặt em trẻ hơn anh chút xíu là được rồi. Ừ, mặt anh dài. Cười đuôi mắt nhăn hết trơn rồi thấy không? Đừng có làm đẹp cho ổng, còn mình phải mua đồ làm đẹp, thấy không? Ưu tiên của em là chồng phải làm đẹp cho vợ càng ngày càng đẹp. Lỡ mà mình có về chung với nhau rồi á thì anh phải luôn luôn ví dụ như là chăm sóc cho bạn gái hay cho vợ mình và hàng ngày khuyến khích bạn gái hay là vợ mình đi spa này nọ cho càng ngày càng trẻ lên, có được không anh? Anh hiện tại cũng đang làm marketing cho một cái thẩm mỹ viện. Đưa em tới làm không đó em, yên tâm đi em. Tự nhiên gặp anh em luôn á. Các bạn quan điểm về yêu đương, về hôn nhân thế nào? Quan điểm về hôn nhân của em á, em rất là thẳng tính. Khi mà mình có cái bất đồng về trong hôn nhân á thì mình thẳng thắn mình nói chuyện với nhau và mình cùng nhau giải quyết. Và nếu như mà lỡ mai này mà có một người thứ ba, ví dụ có một người thứ ba bước vào đi, thì anh cứ thẳng thắn anh nói với em sẽ cho anh đi. Nói chung là cái gì cũng phải thẳng thắn nói. Anh cũng mong như vậy, tại vì thí dụ mình có vấn đề gì xảy ra thì có thể là ngồi lại nói chuyện với nhau, chứ đừng có mà im lặng. Ví dụ như em hơi dữ rồi sao? Không, giữ anh tại vì anh có thể kiềm chế được cảm xúc của mình. Nên em yên tâm về vấn đề đó. Bây giờ cái chuyện đang ở xa nè, cái chuyện cưới nhau về ở chung khỏi nói rồi. Bây giờ đang yêu nhau nè, hẹn hò sao? Rồi mình hẹn hò sao anh? Nếu mình đến với nhau á, thì anh sẽ sắp xếp thời gian, anh có thể đi về thường xuyên, tại vì từ Sài Gòn về Tiền Giang chỉ khoảng 1,5 tiếng thôi. Rồi công việc của anh? Nếu đã yêu nhau rồi thì phải sắp xếp thời gian cho nhau chứ. Anh định là bao nhiêu, một tháng gặp em bao nhiêu lần? Cuối tuần em có được nghỉ không? Dạ được, nghỉ thứ bảy chủ nhật luôn. Thứ bảy chủ nhật thì quá tốt rồi, thì anh có thể về quê, hoặc là chúng ta có thể đi du lịch một cái Vũng Tàu hay một gì đó, thì anh cũng thích đi du lịch lắm. Em cũng thích đi phượt đúng không anh? Đúng rồi. Trên đường về quê của bạn Quyền là bắt buộc phải đi qua Tiền Giang, phải đi một Tiền Tiền Giang. Giang, qua bởi Bến vì Tre, đi Trà Vinh mà không có đường nào thoát hết trơn á, thành ra em đã chặn đường đi của cậu ấy rồi. Lấy nhau về tiền bạc trong nhà ai quản lý? Ai quản lý anh? Tiền thì mình có thể ngồi lại nói chuyện với nhau rồi cùng nhau giải quyết. Còn em thì nghĩ là mình cứ gom một số tiền chung đi, sau đó thì hai người cũng có một số tiền riêng nữa. Chưa gì trơn mà đòi riêng rồi chung rồi tùm lum đi. Không có, nó hay đó chứ. Cái nào riêng là riêng, cái nào chung là chung. Bây giờ chung hoài đôi khi nó xảy ra rất nhiều mâu thuẫn. Thí dụ làm cái thẻ tên hai đứa, làm lương nhiêu là chính thức là bỏ vô đó. Cái ý kiến này anh nghĩ rằng một trong những ý kiến rất là hiện đại. Dạ đúng. Về con cái thế nào? Thích con trai con gái, quan điểm của mỗi người? Thì quan điểm của em thì không quan trọng con trai con gái, dù thế nào cũng là con của mình. Dạ em cũng có cùng quan điểm với ảnh. Trời, cái gì cũng cùng hết trơn. Hai vợ chồng mình Hai này hợp lắm á nha.
dân miền Tây hết mà. Thôi bây giờ bạn trai hát tỏ tình tặng bạn gái một bài đi, trước khi chúng ta quyết định là có bấm nút hẹn hò hay không. Anh hát một Chăm đoạn sóc. tặng em thôi nha, tại vì anh cũng không hát hay lắm đâu. Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tưởng tượng thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, anh thấy cũng đủ rồi. Em thấy đủ chưa? Cảm nhận như thế nào em? Em không quan trọng về cái giọng anh hát lắm, nhưng mà quan trọng cái lời á anh. Cái lời thì anh hỏi em đủ chưa, chứ em thấy là cũng hơi đủ rồi đó. Đủ rồi thôi, bấm nút thôi. Đặt tay vào nút bấm đi hai em. Cảm giác đủ là đủ, cảm giác yêu thương là đong đầy, cảm giác hạnh phúc là nó sẽ đến. Trái tim mình rung động, chúng ta hãy bấm. Không rung động, không cần bấm. 1 2 3. Hết thời gian. Xin mời hai bạn. Tại sao em không bấm? Tại trái tim em chưa có rung động á, em xin lỗi. Trái tim chưa rung động. Dạ. Anh nghĩ rằng cô gái bên kia là một cô gái rất là dễ thương, rất là năng động nữa. Nhưng có lẽ tim không rung động thì thôi, mình đành phải chịu thôi. Có lẽ hai đứa có duyên mà chưa có phận. Đừng buồn. Mình chúng nhau mình đã đến duyên với rồi. nhau. Ê, mình hôm nay mình gặp nhau, mình là một người bạn. Đúng rồi. Rất vui được biết em. Rất vui được biết anh. Có thể là bạn trai đang còn chần chừ suy nghĩ một điều gì đó. Có thể cũng vì khoảng cách, có thể là vì tuổi tác. Khi mà nghe ngoại nói là cũng tuổi chưa có được đúng như ý em mong muốn. Nói chung là mình còn thiếu một cái nợ với nhau. Thì trước mắt mình cứ làm bạn với nhau trước đi đã. Và chúng tôi tôn trọng quyết định của cả hai bạn. Bạn gái cảm giác thế nào? Gặp bạn trai là nói chuyện vậy để là vui rồi. Và em gặp được tất cả mọi người ở đây là em cũng càng vui hơn nữa. Ở trên sóng truyền hình có hàng triệu chàng trai đang chuẩn bị bấm nút cho em, và cũng hàng triệu cô gái đang xem chuẩn bị bấm nút cho chàng trai. Đừng lo lắng, bởi vì quý vị biết không, chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò mỗi lần phát sóng như vậy có hàng chục triệu người đang xem. Sau khi xem xong chương trình, có rất nhiều người gửi thư về làm quen với các bạn. Hy vọng rằng hai bạn sẽ sớm tìm được nửa yêu thương của mình. Và trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, chúng tôi cũng có những cặp đôi không bấm nút với nhau, nhưng sau đó họ lại đến với nhau, và thậm chí có những cặp đôi chuẩn bị cưới nhau. Phần quà dành cho mỗi bạn là phiếu mua hàng thời trang cao cấp từ hệ thống thương hiệu thời trang cấp TX trên toàn quốc. Gửi tặng hai bạn bộ sản phẩm cốm trẻ hóa trị nám đẹp da Skin Food do công ty Hoàng Jack N sản xuất và phân phối. Mỗi bạn sẽ nhận được một cái gối của nệm cao su Đồng Phú thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam. Mỗi bạn nhận được một voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio ở tất cả các hệ thống Yakio trên toàn quốc. Chúc các bạn sẽ sớm tìm được nửa yêu thương của mình nha. Hy vọng chúng ta vẫn mãi là những người bạn. Cảm ơn hai bạn đã tham gia chương trình. Rất tiếc là chiếc Smart TV Aquino 40 inch trị giá 6.990.000 đồng vẫn chưa có chủ nhân. Và điều đáng tiếc hơn là hôm nay em thấy hai bạn này rất là xứng đôi luôn. Có mấy phút thôi thì cũng không trách họ được ha. Hy vọng rằng trong cuộc sống họ sẽ gặp nhiều hạnh phúc đến với họ sớm hơn. Còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Khoảng cách địa lý xa quá, ở ngoài Vũng Tàu á anh. Vũng Tàu, em ở đâu? Em ở thành phố Hồ Chí Minh. Trời ơi, chút xíu mà xa cái gì. Anh này còn trong trắng tinh. Đến hiện tại em cũng chưa có mối tình nào. Chưa luôn. Trời đất ơi. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Mời bạn nam. Ngồi với bạn. Em giới thiệu đi em gái. Chào anh Quyền Linh, em chào chị Cát Tường. Em tên là Phan Thị Mỹ Nhân, năm nay em 30 tuổi. Hiện em đang làm nhân viên lễ tân. Quê mình ở đâu em? Dạ em quê Kiên Giang chị. Bây giờ mình đang làm việc ở chỗ nào? Dạ em làm việc ở quận Nhất. Quận Nhất. Rồi, mời bạn trai. Dạ em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chào chị Cát Tường, cũng như quý vị khán giả là chào trân trọng nhất. Em xin tự giới thiệu về em. Em tên là Lê Hoàng Nguyên, sinh năm 1978. Hiện đang sinh sống và làm việc tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Làm việc gì? Dạ hiện tại em đang làm việc cho công ty cổ phần tập đoàn Thái Tấn. Công việc hiện tại em là kỹ thuật viên. Bạn gái bên kia tên Nhân hả? Dạ, Mỹ Nhân. Mỹ Nhân ạ. Mỹ Nhân. Bên đây là Nguyên. Hai người ghép lại là Nguyên Nhân. Rồi cho chị hỏi điểm mạnh điểm yếu của hai bạn. Em là một người độc lập,
biết chia sẻ, biết quan tâm. Còn về điểm yếu của em á, thì đối với em cái đó cũng không hẳn là điểm yếu, nhưng mà có thể đối với bạn nam hoặc là đối với một số người á, thì có thể đó là điểm yếu. Ví dụ như là em mà có thích diễn viên thần tượng hay ca sĩ gì đó thì em sẽ đi đến nơi đó gặp, cho dù ở nước ngoài em cũng đi. Nếu mình Dạ. thần tượng ai rồi là mình phải tìm gặp cho bằng Dạ. được, hâm Cho mộ, nên là phải có không? thể là một số bạn nam là em nghĩ là có thể cái đó là nhược điểm của nữ. Mà hiện tại em đang hâm mộ ai vậy? Dạ nhiều lắm chị. Trời đất ơi, vậy em đi hết tất cả mọi nơi em tìm gặp người ta luôn hả? Trong năm nay em dự định đi Hồng Kông chị. Trời ơi, ngưỡng mộ em luôn. Bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của em là Dạ, gì? ưu điểm của em á là em sống thì vui vẻ, hòa đồng, có tình cảm với mọi người, biết quan tâm, lo lắng cho chăm sóc mọi người trong gia đình. Còn khuyết điểm là gì? Người khác nhận xét em là hơi ít nói. Còn cái nhược điểm nữa là thí dụ như em đi ngoài đường á, thấy cái gì lạ em hay nhìn á. Thành ra gây kẹt xe hoài đúng không? Dạ. Vì lúc á, em chở má em đi á, là bị la hoài, không lo chạy xe mà cứ nhìn đâu không à. Đúng rồi, nhịn đâu không là nguy hiểm nữa, không an toàn giao thông nữa. Có mấy mối tình rồi? Có một vài mối tình đơn phương anh. Rồi trước cũng có theo đuổi cô đó thì cũng hơn năm. Nhưng mà do cái khoảng cách địa lý á, xa quá. Cô ở đâu mà xa? Ở ngoài Vũng Tàu á anh. Vũng Tàu, em ở đâu? Em ở thành phố Hồ Chí Minh. Trời ơi, Trời cái chút xíu ơi. mà xa cái gì xa. Do cái tính chất công việc, ví dụ như thứ bảy chủ nhật á em làm việc, còn cái cô đó nghỉ á thì không có gặp được. Hoặc là cái lúc em nghỉ thì cô đó làm việc, thành ra nó lệch chứ giờ thì không có. Như có vậy gặp. là em chưa có một mối tình chính thức nào cả? Dạ đúng rồi. Là yêu đơn phương không? Yêu đơn phương. Em có bao giờ mạnh dạn nắm tay một cái người yêu đơn phương nào chưa? Có anh, nắm tay thì cũng có. Nắm tay thấy sướng không? Có bao giờ mình nghĩ mình sẽ hôn một cô gái nào không? Dạ, có anh. Có hả? Nghĩ rồi mà hôn chưa? Có luôn anh. Có đúng rồi hả? Có lần hả? Hôn má hay hôn môi? Dạ hôn má thôi chị ơi. Vì là anh này còn trong trắng trinh nguyên. Của em, để em hỏi cảm giác của em như thế nào khi anh bên kia 40 tuổi còn trong trắng trinh nguyên? Em thấy ảnh chắc cũng giống giống em. Ủa là sao? Là tại vì đến hiện tại em cũng chưa có mối tình nào. Chưa luôn. Trời đất ơi. 30 tuổi cũng chưa có mối tình nào Trời ơi, luôn. chết rồi. Rồi hôn chưa? Dạ chưa. Chưa luôn. Em gái Dạ. dễ thương vậy. Hôm nay bất ngờ vậy ta, hai người còn trong trắng trinh nguyên hết. Ủa rồi cặp này nhìn nhau rồi có biết làm gì không? Cái vụ này chắc tôi phải kèm dại quá. Em gái Dạ. 30 tuổi rồi Dạ. mà chưa có mối tình nào. Dạ cũng có lý do, em nghĩ thì nó cũng bình thường thôi anh, chứ cũng không phải là cái gì mà nó đặc biệt lắm. Cũng do là hồi lúc em đi học á, thì em quan điểm á là học sinh mà yêu cái gì em nói thì lên đại học đi, yêu thời sinh viên thì nó đẹp nhất. Cái xong em nói lên thời sinh viên, cái em nói mỗi đứa một nơi quen nhau xong chứ không thành đâu. Sau đó ra trường rồi xong rồi cái em có nhiều cái sở thích mê phim mê chuyện, cái thành ra em cũng không có cái thời gian. Ủa mà em mê phim liên quan gì đến chuyện người yêu với chồng? Tại Dạ. vì khi thấy trên phim đánh nhau gây lộn cãi nhau ly dị bạn nhiều bè quá thường sợ. nói em á là dành cả thanh xuân để coi phim với đọc truyện đó chị. Trời ơi. Ví dụ như anh bên đây, anh dễ thương hiền lành như vậy, nếu hợp tính lấy liền được không? Nhanh nhất cũng phải 1 năm ạ. 1 năm ha? Lâu dữ vậy, bên 30, bên 40 rồi. Lấy Ủa sớm về hưởng sớm chứ. Trời, Dạ 50, tại em thấy 50 cả về hai mua bên gậy chưa luôn. có kinh nghiệm á chị, cho nên là mình đừng có vội vàng quá. Ôi cái gì người ta 40 tuổi về 50 không lẽ về em tặng cái gậy à? Giờ hỏi anh nè, muốn lấy vợ chưa? Dạ muốn anh, cũng lớn tuổi, gia đình cũng kêu gọi là tranh thủ lấy vợ. Nói chung là anh bên đây là dễ thương hiền lành lắm. Em muốn tìm một người đàn ông như thế nào? Không có ba hoa, nói được phải làm được. Bên đây không có ba hoa rồi đó. Không có nổ. Nói chung là người đàn ông thì phải là biết ga lăng lịch sự đối với phái nữ. Một cái thần tượng nào mà em có thể liên đới đến cái người bạn đời của em không? Dạ nếu mà em nói em lấy thần tượng của em ra để mà hình dung cho mấy bạn nam á thì khó lắm. Tại vì em thích giống như là Gong Yu, Sochi Sop, Cổ Thiên Lạc. Cho nên là em nghĩ là đưa Đợt vào này thực định tế đi nó qua khó Hồng lắm. Kông là kiếm ai bển? Dạ em đi gặp anh Cổ Thiên Lạc ạ. Trời ơi, mà anh có thời gian gặp em không? Hẹn anh trước Dạ chưa? cái đó là dịp sinh nhật ạ. Tụi em đã liên hệ được và có vé rồi chị. Có vé luôn, dự sinh nhật anh Cổ Thiên Lạc luôn. Chị Tường muốn đi thì em có thể dẫn chị đi theo luôn. Trời ơi, tôi phải đu theo cô này mới được. Hôm nay là những nhân vật quý hiếm không à ha. Chào chị. Trời ơi, 40 tuổi chưa có mối tình nào, chưa có nụ hôn nữa. Thành ra thấy nhìn trẻ trung không? Không Mặt à. hồng hào. Anh khỏe không? Đâu phải. Bình thường em chơi thể thao thì Môn nhiều lắm gì? chị. Em chơi được bóng đá, bóng chuyền, để tập gym nữa chị. 40 tuổi thì chắc công việc anh ổn định hết rồi đúng không? Dạ đúng chị. Có chơi bóng đũa không? Hồi nhỏ có chơi anh mà. Có lớn, chơi luôn hả? Hồi nhỏ xíu á. Có chơi nhảy dây không? Có, nói chung thời trẻ em có hết á anh.
Có chơi búp bê không? Búp bê không có anh. Chứ chơi búp bê nó mệt à. Mà em chỉ ngại có vấn đề anh khỏe không thôi. Dạ khỏe bình thường mà. Anh hít đất nổi không anh? Nổi chị. Anh nổi mấy cái? 20 á. Thôi anh hít 10 cái thôi em coi thử coi được không rồi em trả cho. Giờ hít anh nói 20 mà em trả có 10 thôi đó. Bây giờ em hát đi chị ơi. Hít đi. Vậy hít đất trước hả? Dạ. Khỏe, ngon lành. Ngon lành, ngon lành. Được. Rồi đồng ý. Hít đất 10 cái ngon sắc mặt không biến đổi. Sáng anh hít có 3 cái mụn trào văn họng luôn đó. Anh Linh là một cái là làm bẹp luôn rồi. Em trai em muốn tìm một người yêu lý tưởng như thế nào? Tóc đen, da trắng. Tóc đen, không da lẽ trắng. tóc là tóc màu trắng, da đen. Tóc không được đen lắm được không anh? Dạ cái đó thì không sao. Em hình dung thử rồi bạn gái bên này như thế nào? Dạ chắc cũng xinh đẹp à. Trời sinh ra một cặp còn chừa lại để dành cho nhau. Hôm nay là mỹ nhân đi với ai nè? Dạ em đi với chị bạn thân của em, với bạn ở trong cái hội mà yêu phim của em. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào các vị khán giả trong trường quay. Chào anh trai. Em là Thùy Dung, là chị bạn của Nhân. Anh này cũng là người đàn ông khách diễn đạt rồi, cũng hiền lành ít nói. Dạ anh ơi, như là Nhân có chia sẻ thì em ấy có những cái sở thích riêng. Thật ra em ấy là một fan girl chính hiệu. Em ấy đã từng đi Thái Lan rồi, bây giờ sắp là đi Hồng Kông để gặp Ngọc Thiên Lạc nữa. Thì với người như vậy thì anh có gọi là anh có thoải mái cho cái việc mà em ấy có thể như là dành một thời gian riêng hoặc là một cái gì riêng cho thần tượng của mình hay không? Thì em có gắng sẽ làm cho bạn gái vui. Nói sao nhẹ vậy? Dạ. Dạ Vậy bút cảm vé ơn cho anh đi chung luôn kịp không? Dạ kịp ạ, vẫn còn đầu tháng sau làm visa được ạ. Nếu mà mình thương nhau thì cái gì cũng có thể làm được hết anh. Đúng rồi. Rồi, cảm ơn em. Bữa nay bạn trai đi với ai? Dạ em đi với má em với người thân trong gia đình. Dạ chào cô. Chào cô. Chào Quyền Linh, chào Cát Tường, chào khán giả. Cô cảm nhận cháu bên này thấy cũng dễ thương, tính tình cũng hợp với con cô. Và cho nhau cơ hội để tìm hiểu, nếu có hợp thì cuối năm này tiến tới hôn nhân. Tiến tới hôn nhân có làm dâu không cô? Tuổi trẻ thì cô thích là phấn đấu tương lai với hạnh phúc thôi, còn chuyện làm dâu cô không quan tâm. Cảm ơn cô. Rồi. Kéo hàng rào. Dạ. Rồi gặp em tặng em bó hoa. Em cảm ơn ạ. Đây cũng là quà em mới đi du lịch ở Huế về. Cảm ơn em. Dạ. Rồi em thấy anh sao anh? Dạ em thấy anh cũng trầm tĩnh, cũng không em không chị, trầm tĩnh chứ không phải tròn chỉnh chị. Tròn là nói người đứng sau nè. Với lại em thấy anh cũng ít nói, chắc có lẽ là một người có cái sự bình tĩnh với lại điềm đạm. Còn không biết là về cái sở thích của anh trong cuộc sống thì như thế nào ạ? Ngoài công việc thì mình giải trí như thế nào anh? Ngoài công việc thì anh chơi thể thao á, còn lúc nào rảnh rỗi thì có thể uống cà phê. Nguyên đi nước ngoài lần nào chưa? Dạ chưa anh. Chưa hả? Dạ. Sắp tới đi Hồng Kông không? Nếu có cơ hội thì đi được. Có cơ hội rồi đó. Hỏi sắp tới em đi ngày nào, anh có thể đi chung với em được không? Dạ. Vô đi. Em dự định chừng nào? Dạ tháng 10 tụi em đã book vé máy bay rồi, chỉ cần chờ làm visa. Mà không biết là anh quan niệm như thế nào về một người bạn gái nếu mà thích đam mê thần tượng như vậy thì anh thấy có e ngại hay không? Dạ không, nếu mà cảm nhận mà mình có cái tình cảm với nhau á thì sẽ có một cái động lực để cùng với em hướng tới một cái thần tượng đó. Hả? Có không nói nha. Mai mốt đừng nói tôi khoái cổ Thiên Lạc luôn nha. Thôi giờ ông này ông nhát quá, giờ đứng lên. Chưa có bạn gái lần nào đúng không? Đứng lên. Và hai người cầm thử tay nhau coi có điện không nè. Đó. Nhìn thẳng vào mặt cô gái, hát tặng cổ một bài. Rồi chúng ta quyết định có bấm nút hay không. Nha. Em nắm về hát luôn á chị. Nếu anh nói anh vẫn chưa yêu là thật ra anh đang dối mình. Còn anh nói đã chót yêu em rồi
là hình như anh đang dối em. Rồi một ngày vắng em, bước chân buồn tanh. Rồi từng ngày nhớ em, trái tim không ngủ yên. Thôi xin em hãy hờn dỗi như ngày mới quen nhau. Thôi xin em hãy hờ hững như là đã xa nhau. Nếu anh nói anh muốn xa em, là thật ra anh mong rất gần. Còn anh nói đã muốn quên em rồi, là trong tim anh luôn nhớ em. Rồi, ngồi xuống đi. Đổ mồ hôi không? Hả? Cảm giác phút giây qua thế nào? Dạ rất là, nói chung là không có diễn tả được anh ơi. Diễn tả hả? Bạn gái cảm giác như thế nào? Dạ em thấy có cảm xúc. Cánh tay của anh nắm có ấm áp, có cảm xúc gì không? Cũng có. Được ha, anh nghĩ ra cả. Rung quá tay, anh ngồi bấu tay không. Rồi đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Nguyên nhân có trở thành cặp đôi hay không? Nguyên nhân có bấm nút hay không? Chúng ta chờ nguyên nhân. 1 2 3. Hết thời gian. Mời em. Rồi, nắm tay nhau đây hai bạn. Và nụ hôn đầu tiên. Rồi, xin phép hôn em nhé. Em có thể hôn tay trước được không? Hôn má em. Dạ. Thôi đẹp trai chứ bộ. Cảm giác cười sao? rất là tươi. Tim nó đập hơi mạnh chút. Trông dễ thương lắm, cười rất là hiền lành ha. Đây là một trong những chàng trai mà tôi thấy rất là chân thành đó. Hy vọng rằng hai em sớm sẽ tìm được nửa yêu thương của nhau nha. Dạ, cảm ơn anh. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng. Các bạn đến đây để có một cái không gian lãng mạn hơn, tìm hiểu nhau nhiều hơn và yêu nhau nhiều hơn nha. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Tặng hai bạn một bộ sản phẩm cốm trẻ hóa trị nám đẹp da Skin Food do công ty Hoàng ZN sản xuất và phân phối. Đây là quà tặng một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một phiếu giảm giá 25% nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Mỗi bạn nhận được một voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio ở tất cả các hệ thống Yakio trên toàn quốc. Và nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân thì sẽ được nhận một máy lọc nước Yakio trị giá 8.690.000 đồng. Máy lọc nước Yakio sản xuất 100% tại Hàn Quốc, được nhập khẩu và phân phối bởi công ty trách nhiệm hữu hạn Yakio Việt Nam. Nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân lại tiếp tục nhận thêm quà nữa. Đây là một chiếc Smart TV 40 inch trị giá 6.990.000 đồng đến từ thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Nói tóm lại, các bạn tiến tới hôn nhân sẽ được rất là nhiều quà ha. Cố gắng tìm hiểu sớm và thông báo tin vui chúng tôi nha. Dạ, cảm ơn anh. Nắm tay bạn gái kìa. Dạ. Như vậy là ta đã có nói được hai cặp đôi, nhưng trong đó có một cặp đôi đầu tiên không bấm nút quý vị. Hy vọng rằng khán giả truyền hình, những người yêu thương chương trình, những người đã tìm một nửa yêu thương của mình đang ngồi xem truyền hình, hãy bấm nút và gọi điện thoại cho chúng tôi, liên lạc với chúng tôi thông qua chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò nhé. Mời khán thính giả theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò phiên bản radio trên sóng VOH của Đài Tiếng Nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 9 giờ sáng thứ Hai và thứ Sáu hàng tuần trên tần số FM 99,9 MHz. Kính thưa quý vị, và khán giả xem truyền hình cũng có thể nhận được một phần quà. Đó là một chiếc Smart TV Akino 32 inch trị giá là 4.690.000 đồng. Nếu như quý khán giả trả lời được câu hỏi của chương trình thông qua trang fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò. Vậy thì bây giờ lập tức chúng ta hãy truy cập vào trang fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò để trả lời câu hỏi và nhận phần quà của chúng tôi nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến phần khán giả may mắn ngay tại phim trường cũng sẽ nhận được một phần quà, đó là một chiếc Smart TV Akino 32 inch trị giá là 4.690.000 đồng. Nếu như các bạn có cái số thăm mình đang cầm trùng khớp với số thăm mà anh Quyền Linh sẽ bóc ngay tại sân khấu Bạn Muốn Hẹn Hò. Đi, đưa em cái thùng đây em. Rồi, số đó chính là 25. Khán giả nào có số 25? Rồi, xin mời em nhanh chóng bước lên sân khấu để nhận quà. Trùng khớp số phiếu 25. Vậy thì bây giờ chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc đã thuộc về em gái. Chúc mừng em.
Một lần nữa tôi xin thông báo là tôi có offline bạn mới hẹn hò tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vào mỗi tuần nha quý vị, thứ Bảy và Chủ nhật. Nếu như ai chưa tìm được nửa yêu thương của mình thì hãy vào fanpage hoặc là địa chỉ đang chạy trên màn hình để chúng ta có thể gặp mặt trong một buổi offline của bạn muốn hẹn hò. Cảm ơn quý vị và các bạn qua theo dõi. Hẹn gặp lại vào lúc 15h20 Chủ nhật và 22h45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, hoặc quý vị có thể xem lại thông qua kênh YouTube MCV. Nhấn subscribe quý vị nha. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng Smart Hair, viên uống mọc tóc ngăn ngừa rụng tóc đã tài trợ cho chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại. Vâng, em có chăn nuôi về heo. Heo hả? Vâng. Em nuôi được bao nhiêu con heo rồi? Hiện tại bây giờ thì em có khoảng gần 100 con. Cái gì dữ vậy? Điểm mạnh của em hả là có khả năng nấu cơm 3 tầng. Cuối là khét anh, tầng khét. giữa là chính và tầng trên cùng là sống. Đó là khả năng đặc biệt của em đó anh. Lợi hại quá. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15h20 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.